Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Du lịch trải nghiệm. Hôm nay chúng mình sẽ cùng bạn khám phá quốc đảo Singapore tươi đẹp. Singapore là đất nước giàu có và phát triển bậc nhất tại khu vực Đông Nam Á. Hứa hẹn sẽ mang lại cho chúng ta những trải nghiệm tuyệt vời, đáng nhớ. Danh ngôn Việt Nam từng có câu: đi một ngày đàng, học một sàng khôn, chuyến đi ấy sẽ càng trọn vẹn. Nếu như bạn hiểu biết thêm về những điều thú vị ở quốc đảo xinh đẹp này, và dưới đây là những điều thú vị về Singapore có thể bạn chưa biết, hãy cùng chúng mình tìm hiểu ngay nhé. 1. Tên nước trùng với tên thủ đô. Nếu như đặt một câu hỏi thủ đô Singapore là thành phố nào thì chắc hẳn sẽ có nhiều người phải ngơ ngác vì không biết câu trả lời là gì. Thật ra Singapore là một trong số ít quốc gia trên thế giới có tên đất nước trùng với tên thủ đô. Theo tiếng Mã Lai, cái tên Singapore được ghép bởi từ Sing, có nghĩa là sư tử, biểu tượng của đất nước này, và từ Bu, có nghĩa là thành phố. Thứ hai, đất nước Singapore được tạo nên từ nhiều hòn đảo khác nhau. Singapore là một đất nước nhỏ bé, ban đầu chỉ là một làng chài thôi. Vì vậy, nhiều người nghĩ rằng nó chỉ là một hòn đảo. Quốc gia này được tạo nên từ 63 hòn đảo lớn nhỏ khác nhau, và hầu hết các hòn đảo tại đây thì không có dân cư sinh sống. Điều thứ ba, Singapore nằm trong top 20 quốc gia nhỏ nhất trên thế giới. Với diện tích khiêm tốn chỉ khoảng 718 km², tương đương chỉ bằng huyện đảo nhỏ của huyện Cần Giờ, 704 km² của thành phố Hồ Chí Minh. Singapore nằm trong khoảng top 20 quốc gia có diện tích nhỏ nhất trên thế giới. Mặc dù nhỏ bé như vậy, nhưng Singapore lại là quốc gia có sự phát triển vượt bậc kể về kinh tế, du lịch, giáo dục. Chỉ trong thời gian ngắn, Singapore đã nhanh chóng vươn lên trở thành một trong 4 nền kinh tế hàng đầu khu vực châu Á và luôn là một điểm đến du lịch hấp dẫn được nhiều người mơ ước. Điều thú vị số 4, Singapore là đất nước không có bất cứ nguồn tài nguyên nào. Thật khó tin khi một quốc gia không có bất cứ nguồn tài nguyên nào lại có thể giàu có và phát triển như vậy. Thực tế trước đây, ngay cả nước sạch cũng là thứ khan hiếm tại Singapore và họ phải mua nước từ người láng giềng Malaysia để về sử dụng. Tuy nhiên vấn đề này đã được giải quyết sau khi Singapore xây dựng thành công nhà máy lọc nước vô cùng hiện đại từ nước biển. Mặc dù không có tài nguyên thiên nhiên nhưng Singapore lại rất biết phát triển du lịch. Họ xây dựng những công trình kiến trúc khiến cả thế giới phải ngỡ ngàng, choáng ngợp. Những trung tâm thương mại sầm uất và những công viên giải trí hiện đại thu hút lượng khách lớn du lịch mỗi năm. Điều số 5, Singapore được xem là đất nước của những luật lệ. Singapore được bình chọn là quốc gia sạch nhất hành tinh. Tuy nhiên, để có thể đạt được điều này, chính phủ Singapore đã phải đưa ra rất nhiều luật lệ, hàng tá các loại biển cấm như kẹo cao su, cấm hút thuốc, cấm xả rác, vân vân. Nếu là người dân và khách du lịch vi phạm, sẽ bị xử phạt rất là nặng. Có thể bạn thấy hơi phiền phức, nhưng đây là việc cần thiết để đảm bảo cho một đất nước Singapore văn minh, sạch sẽ như ngày hôm nay. Số 6, không có bất cứ con sư tử nào tại Singapore cả. Một trong những điều thú vị ở Singapore đó là mặc dù được gọi với biệt danh là quốc đảo sư tử, nhưng tại đây không có bất cứ chú sư tử nào cả. Cái tên này xuất phát từ biểu tượng chú sư tử biển của đất nước này. Khi xưa Singapore vốn chỉ là một làng chài nhỏ bé. Vì vậy, khi lựa chọn biểu tượng, người dân muốn nó liên quan đến truyền thống văn hóa của đất nước mình, đến cá và biển cả. Vì vậy, có tên là Singapore. Thứ 7, bạn có biết quốc hoa của Singapore là gì không? Đó chính là Van Mít Joachim, một loài hoa lan tuyệt đẹp nở quanh năm. Loài hoa này được người Armenia phát hiện vào năm 1893. Nó được xem như hình ảnh biểu tượng cho sự mạnh mẽ, khát vọng vươn lên của những người Singapore. Điều thứ 8, đây là đất nước đa dạng ngôn ngữ và văn hóa. Singapore là đất nước có nền giáo dục phát triển đầy sáng tạo. Có tới 17% dân số là triệu phú. Đó là sự kết hợp hài hòa giữa nhiều nền văn hóa khác nhau. Trong cơ cấu dân số Singapore, có 78% là người Trung Quốc, 14% là người Mã Lai, 7% là người Ấn Độ, số ít còn lại đến từ nhiều quốc gia khác nhau. Người Singapore là người đi bộ nhanh nhất trên thế giới, vận tốc khoảng 6,1 km trong 1 giờ. Sân bay quốc tế Changi là sân bay lớn nhất trong khu vực Đông Nam Á, với hơn 30 triệu lượt khách mỗi năm. Số 9, khí hậu Singapore. Thời tiết ấm áp, mật độ mưa phân bố đều cho cả năm. Nhiệt độ trung bình khoảng 26 độ C, tháng lạnh nhất nhiệt độ không xuống thấp hơn 20 độ C. Nhìn chung, không khí, thời tiết rất là mát mẻ, dễ chịu. Điều thú vị cuối cùng, quốc ca của Singapore được in trên tờ tiền. Hy vọng rằng với những điều thú vị ở Singapore mà chúng mình vừa chia sẻ ở trên,
Các bạn đã có được những kiến thức, hiểu biết thêm về Singapore, một đất nước phát triển, giàu có, xinh đẹp, an toàn, sạch sẽ trên thế giới. Ngoài ra còn miễn phí rất nhiều dịch vụ tốt khác, đem đến sự hài lòng cho những ai đã từng đặt chân đến đây. Bạn nghĩ sao về điều này? Để lại phần bình luận dưới đây nhé. Chúng mình rất muốn nghe đấy. Đừng quên là đăng ký kênh và theo dõi những cẩm nang du lịch hữu ích khác dành cho bạn. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.